constructive way. Bây giờ mình sống trong thế kỷ 21, tất nhiên là cái kỹ thuật khoa học rất là tân tiến. Tuy nhiên đi theo cái sự tân tiến phát triển này, nó cũng đem lại nhiều cái nguy hiểm, nhiều cái khó khăn, những cái trở ngại của cuộc sống. Đối với mình là một người Phật tử, luôn luôn phải hướng về nội tâm, phải chuyên cần tu tập. Như vậy thì mình mới có thể tự mình để mà trở về với cái chính bản thân mình được. I think you Vietnamese people also suffer a lot due to immense power of destruction of matter. Tôi nghĩ quý vị cũng vậy, cũng đã gặp những cái khó khăn trở ngại trong cuộc sống của quý vị, luôn luôn bị thử thách, và chắc chắn là điều đó đã xảy ra với quý vị. One time, my visit to Japan, flying over Vietnam during the war. Now, I noticed American the Air Force B-52. I admire sort of airplane, you see, very high. So I saw, you see, few B-52 flying. So then I immediately felt, oh, how many people is it suffer. Lúc còn trong chiến tranh, khi một chiếc bay của ngài đi qua Nhật, thì ngài để ý rằng là nó có những máy bay B-52 của Mỹ, nó bay ngang qua Việt Nam mà nó bay rất thấp, cho nên ngài nghĩ rồi có vấn đề rồi, có chuyện rồi. So that's, I think, the 20th century become like that. Highly developed technology, but a lot of violence, a lot of war. Vì tôi nghĩ rằng mặc dù chúng ta sống thế kỷ 21 này phát triển kinh tế và phát triển mọi mặt khoa học, nhưng mà cũng có thể xảy ra rất nhiều chiến tranh và bạo động. First World War, Second World War, Korean War, Vietnam War. Chiến tranh xảy ra đệ nhất thế giới, đệ nhị thế giới, và những chiến tranh còn tiếp tục. So now, many parts of the world, I think, strong feeling, fed up, they want violence. Cho nên bây giờ con người trên thế giới này rất là ghét chiến tranh, rất là hận chiến tranh. So many parts of the world, many people, really they express, we want peace, we want peace. Cho nên các mọi nơi trên thế giới, mọi người đều ao ước hòa bình và an lạc. I think movement ending war, ending nuclear from Japan, I think very strong everywhere. Cái thông thức của người muốn chấm dứt chiến tranh, muốn chấm dứt những cái sự tai nạn xảy ra do nguyên tử, mọi người rất đều là muốn chấm dứt những cái điều khổ đau. Such sort of time, at such time, various major religious tradition who carry message of love, compassion, tolerance, forgiveness, self-discipline. See, these sort of inner sort of value is really very, very relevant. I think therefore all major religious traditions have special responsibility, you see, to build peace to the world. Nhiều truyền thống tôn giáo, truyền thống nào cũng muốn phô trương cái giáo lý của mình, đem đến hòa bình, an lạc, hỷ xả, dung tha. Cho nên vì vậy một tôn giáo mà hiện đại đáp ứng cái đó là tôn giáo phải luôn luôn có những cái trách nhiệm để mà đem những cái thông điệp hòa bình, có thông điệp an lạc này đến cho mọi người.
So we need genuine sort of full cooperation, harmony among major world religious traditions is very essential. Vì vậy tất cả các tôn giáo, đại diện các tôn giáo phải làm việc chặt chẽ hơn để đạt được điều kiện này. So we Buddhists must respect all major world religious traditions. Phật tử chúng ta trong đạo Phật chắc chắn rằng chúng ta phải tôn trọng những tôn giáo khác. Now all these major religious traditions, in order to bring conviction about the importance of practice of love, compassion, forgiveness, tolerance, self-discipline, these things, various different religious traditions use different sort of philosophical view to strengthening these practice. Mỗi tôn giáo đều có cái thông điệp riêng để cùng mang ý nghĩa là đem tới hòa bình, an lạc, hỷ xả, dung tha cho mọi người. Now, basically, theistic religion, philosophically, theistic religion and non-theistic religion, two major groups. Phân biệt giữa tôn giáo có một vị thần và với tôn giáo không có vị thần. So, then among non-theistic religions, one very, very ancient Indian sort of tradition, that's the Sankhya philosophy, over 3,000 years. But then Jainism, Jain tradition, then Buddhist tradition, these three are non-theistic religions. Sankhya, very ancient sort of Hindu tradition, Sankhya philosophy, then Jain, then Buddhism. Cái sự có mặt của các tôn giáo cũng như là những cái tôn giáo mà cũ thời đại ở bên Ấn Độ, và sau đó thì Phật giáo được gia nhập vào Ấn Độ. Then Buddhism is, I think, quite unique sort of philosophical views. Phật giáo với cái nền này căn lý giáo bản, căn lý Phật giáo lý rất là căn bản, rất đặc biệt. And the Buddhist unique philosophical view is concept of interdependency. No independent absolute. Everything depends on many other factors. Triết lý Phật giáo. The Sanskrit word Patitsamupad. I think you must, Vietnamese also have, I think, must, that way. Huh? Tinju. Dependent on origin. Đạo lý Phật giáo đặc biệt là không có tin vào một cái vị thượng đế nào, là một người nào đã tạo ra thế giới này, mà tất cả đều do nhân viên, cái giáo lý duyên khởi trong đạo Phật. Then is both within Buddhism is both Pali tradition, Sanskrit tradition, both the main sort of the philosophical view is Patitsamupad, dependent in arising. Mặc dù là Pali, truyền thống Pali hay là Sanskrit, tất cả cái giáo lý của đạo Phật đều dựa trên cái lý nhân duyên khởi, mà tất cả mọi vật, mọi sự vật có mặt. So, on the basis of interdependency, the philosophical view of interdependency, then Buddha taught the Four Noble Truths. Dựa trên cái giáo lý Four Noble Truths and the twelve links. Dựa trên cái nguyên lý của duyên khởi, cho nên là đạo Phật, cái giáo lý của Phật được phát triển và đem tới những cái niềm tin vào cái giáo lý của mình cho các Phật tử. And then the Sanskrit tradition, follow Sanskrit tradition, all recite Heart Sutra.
cái truyền thống của bên Sanskrit thì thường thường dựa vào cái chú Bát Nhã. At the beginning, the Heart Sutra is mentioned because Suktomo, Tomai Susu, Sumi Tomai Sen, Tomai Susa. Bắt đầu dẫn đầu của cái bài chú Bát Nhã là trong đó nói là sắc tức thì không, không tức thì sắc, sắc tức thì không, tức thì sắc không, tưởng là tức thì cũng như thì nói về đất không. So, according to Buddhism, the root of the suffering is ignorance. Cho nên về nguyên nhân chính của sự đau khổ là si. So the ignorance, you see, we usually have some kind of a sense, oh, things are objectively exist independent. That Buddhists consider ignorance. Si trong nghĩa trong đạo Phật định nghĩa là khi mình nhìn một vật gì mình nhìn theo cái cá chủ của mình, chủ nhân của mình cho cái đó là đúng như vậy, mình không có dựa thêm cái trên cái thuyết duyên khởi mà nhìn mọi vật. I think Vietnamese, I think the Omoye Dharma Hitu Dhamma or Hitu Tekken. Do you recite that? Omoye Dharma Hitu Dhamma or Hitu Tekken Tatangatu Hyawante Tekken Saivan Ruta Yombani Mahashamana Iso. I think it is quite common. Many Sanskrit traditions follow. So in any way, you see the things is interdependent. The very nature of existence is due to other factor. There is no absolute, no independent. So Buddhist concept of selflessness, emptiness is a come. So real meaning of emptiness, not nothingness, but absence of independent existence. Tất cả các pháp trong đạo Phật được cho là không có cái bản chất thực sự của nó, không có vô ngã, không có chủ thể. Cho nên tất cả những pháp đều do nhân duyên sanh và nhân duyên diệt. As far as matter is concerned, the modern quantum physics also now same view. Things does not exist objectively. If you investigate, you can't find any sort of independent reality. Cũng giống như chúng ta nghiên cứu về vật lý trong này, cũng nếu mà trong đó rất rõ nói rằng tất cả mọi vật đều liên kết với nhau, đều tự sanh và tự diệt. So, on the basis of understanding about the interdependency, then our ignorance gradually thinner, then eventually completely disappear, eliminate. So the stage, our mind stage, step by step, the understanding of reality, and also the power of bodhicitta, stronger. That's the way transform our emotion. So that stage mentioned gade, paragade, parasamgade, buddhisa. Vì tất cả đều do nhân duyên sinh, vì vậy mà đối với con người chúng ta Phật tử về chúng ta tu tập phát triển bồ đề tâm của mình, và khi bồ đề tâm của mình càng phát triển thì những cái trở ngại về cái tâm thức của mình càng nó giảm xuống, và chúng ta trở về với lại cái giống như cái câu trong Bát Nhã nó đế ba la tăng đế bồ đề tát mà ha. I think a little different pronunciation. Chinese, Japanese, Vietnamese, Korean, Tibetan, we all recite gade, paragade, parasamgade, buddhisa. Tôi nghĩ là các truyền thống Phật giáo, truyền thống nào cũng có bài Bát Nhã, cho nên là cái câu sau cùng ai nghe cũng hiểu là đế ba la đế. So that means like so the kindergarten, then
secondary school, then middle school, right? Then university, finally become professor. So similarly, through wisdom, through practice of wisdom and altruism, is our mind step by step, higher and higher. Then finally, Buddhism, that means Buddhahood. So we Buddhists quite proud, I think. We not only take refuge in Buddha, but our ultimate aim is ourselves becoming Buddha. How much quite ambitious. You see, we do not want to remain Buddha. No, we ourselves become Buddha. Tiến trình học hành của một đứa trẻ mới đầu thì vào nhà trẻ, xong vào tiểu học, trung học, đại học, và sau đó thành giáo sư đại học. Thì với các Phật tử Phật giáo mình, cái mục đích của mình là mình cầu trí tuệ, tu tập để đạt trí tuệ. Mà đạt trí tuệ có nghĩa là thành Phật, là mình sẽ thành Phật chứ không phải là mình khi nào cũng là cầu Phật là lại Phật hết, mà mình sẽ thành Phật một ngày trong tương lai. Buddha stated you have seed of Buddha. Đức Phật có nói rằng Tathagata karma or sukha sindaya. Đức Phật sau khi thành Phật, Đức Phật có nói rằng mọi người chúng ta đều có Phật tánh. So I think one young student, I think right from the beginning, I think better to have some kind of the vision or target, or I want to be one professor, one expert in this field, in particular field. So similarly, we Buddhists, particularly the follower of Sanskrit tradition, so we must realize our ultimate goal, ultimate destination is Buddhahood. Giống một đứa sinh viên, một đứa trẻ học thì nó phải có một cái mục đích, có một cái ước nguyện nó thành gì trong tương lai. Thì đối trong Phật tử chúng ta về cái mục đích mà tối đa, coi như là tối cao của mình, tối thượng của mình là thành Phật để độ chúng sanh, và cái đó là cái mục đích là phải cần luôn nhấn mạnh và thực tập. When we reach Buddhahood, then no differences of Vietnamese Buddha, Tibetan Buddha, Chinese Buddha, no differences. Then all are Buddhas. Và khi mà thành Phật rồi thì không có phân biệt là Phật Việt Nam hay là Phật Trung Quốc, là Phật Tây Tạng nữa, mà Phật là Phật thôi. Now the main method, as I mentioned earlier, wisdom, which understand sometimes people call emptiness or the absence of independent existence. That's we call ultimate reality, ultimate truth. You see, we must know that. The Panchaparamita Sutra very thoroughly explained about that. Nếu chúng ta học Phật Pháp, học về giáo lý Đức Phật thì chúng ta biết rằng cái mục đích chính của chúng ta là đạt được trí tuệ, học để cầu trí tuệ. Và cái giáo lý mà vô ngã rất là quan trọng trong mọi người con Phật tử để thực tập. You see, the Heart Sutra mentioned form is empty. Empty is form. Now we should not consider, you see, something empty or general. No. Now in this case, you see, empty of form. Emptiness of the form. So in that level, on that basis, form is empty. Empty is form. They not like to say the flower. I mean this flower. This flower. I mean empty of this flower, not as this flower. But emptiness of this flower. Now you see the same like coin. One coin, two face. One face flower. One face empty. Now that means when we investigate what's flower,
Actually, we are seeing the color of the flower, shape of the flower, and size of the flower. And then further goes particles is of this flower. So if you go deeper, like quantum physics, we cannot find the ultimate entity of flower, nothing. So that means flower is empty. Wow, that's different. Kính thưa bạn là sắc có gì không có gì sắc, và sau này đi sâu vào vấn đề tại sao mình nói là sắc có gì không có sắc. Thí dụ bây giờ mình nhìn những cái đóa hoa này, làm sao mình nói nó không có được, nhưng mà nếu mà mình nghiên cứu nó, phân tách nó ra thì thật sự nó chỉ có hiện diện của nó là hiện diện có màu sắc và cái hình dạng thôi, nhưng mà mình đi càng sâu nhỏ vô thì nó chia ra nhỏ từng cái bộ phận và nó không có cái gì là chủ ngã hết, nó hoàn toàn vô ngã đó. Cho nên giống như là một cái đồng tiền có hai mặt đó, một mặt đó thì thấy có hình sắc, một mặt thì không thấy, một cái là có, một cái là không. Thì cái hoa này cũng vậy, đối với tất cả mọi pháp trên thế gian này. Now quantum physicists, so now they investigate almost nothingness. So then some people, some scientists say very difficult puzzle. The Buddha mentioned, yes, the very nature of the existence is due to other factor, not independently. So, since absence of independent existence acting as a basis, or it creates possibility of rule of different parts. So that means empty is empty is the flower. Correct now. Flower, investigate, we cannot find. That's the flower is empty. Then that very sort of nature, absence of independent existence, you see, creates possibility or basis of the effect from different parts. So the combination of different parts, then flower comes. So we can then also consider this flower. So therefore, empty is flower. Like flowers empty is flower, like that. Các nhà nghiên cứu vật lý họ dựa theo khoa học, họ muốn tìm hiểu ra coi tất cả mọi vật trên thế gian này nó dựa vào đâu, nó có một cái bản ngã không, thì họ đang kiếm cách để mà ráp lại cái puzzle, nhưng mà họ càng kiếm ra không có, bởi vì khi mà phân tách ra mỗi cái phát như vậy, mỗi cái hình dưới tướng như vậy đều thấy là không hết, nó không có cái gì là riêng biệt, không có gì là chủ ngã, mà tất cả đều lo nhiều cái nhân duyên hợp lại. Và giống như cái bông chúng ta thấy, hoa chúng ta thấy, bây giờ chúng ta thấy cho nó cái danh từ là hoa, nhưng thực sự ra nếu mình phân tách ra thì cái hoa nó có nhiều cái mà tạo thành hoa lắm, mà khi mà cái hoa nó tan ra thì nó không phải con hoa nữa, cho nên hoa cũng là không, mà không cũng là hoa. So then it mentioned the emptiness of the flower is ultimately reality of the flower. So flower is the product of the flower's emptiness. So that means no. Cho nên khi chúng ta nhìn cái hoa thì ta thấy rằng I think you come here, then you take the picture, then you can see more face. From there you can't see. Come. Then all the beautiful faces you can take. Come here. I want to take you. No. I want to video record you only. Oh, okay. Oh. Yeah. Cho nên khi mà mình nhìn cái hoa thì mình thấy là nó là một cái sản phẩm của cái không, và khi nó là hoa cũng là không, và không cũng là hoa. Finish. Yeah. Oh.
understand ultimate reality or emptiness or interdependency. You see, that understanding with help of concentration, right? Concentration, single-pointed sort of meditation. Then that wisdom will become much stronger, much stronger. Our mind, when we say Buddham Sharanam Gacchami, Dhammam Sharanam Gacchami, we recite that word, but our mind may go this side, that side, that side. So the power of the wisdom very weak. Now with the help of concentration, shamatha, then all our mind, mental energy, all our mind then channelize or combined. So the wisdom then becomes much stronger. For that practice, we need a shila, or discipline. So for monk, the bhikshus and shamaniya, and then lay people or upasika. So these are the basis of the practice, basis of shamatha and wisdom or paranya. Ở trong đạo Phật có giới định huệ, thì đối với Phật tử chúng ta, khi chúng ta biết rõ cái giáo lý của Đức Phật dựa lên căn bản khổ vô thường vô ngã, thì chúng ta phải tập thiền và thiền định. Muốn đạt được thiền định thì chúng ta phải luôn luôn quán chiếu về cái tam pháp ấn đó. Và khi mà đối với lời tu sĩ, đặc biệt là Sajini, tỳ kheo, tỳ kheo ni, thì luôn luôn chú tâm nhiều về cái vấn đề mà tu thiền định của mình, để từ định thì huệ phát sanh. Và mỗi ngày như này tâm thức chúng ta mỗi khi có định thì nó càng sắc bén. Well, then that wisdom, in order to eliminate all the defilement, I think there also is two levels. One, kasota, rangni nyumacha. No, nyumacha. Suffering on one side, one sort of defilement or kalesh, simply this is bring suffering to one side. So one sort of motivation is motivation to practice that wisdom, that three practice, because I have to shila, samadhi, and paranya, motivated by individual liberation. Then another sort of defilement, that is the mainly certain sort of traces of defilement which creates, which become obstacle to know the other's mind, and then finally, I think that deni chikjarusiya to simultaneous. So that's Buddhahood. All obstacles completely eliminated. That's Buddhahood. So we need cultivate enthusiasm to achieve Buddhahood. So with help of that motivation, then practice these three training, shila, shamatha, paranya. Then we should become antidote of this, because of the most subtlest sort of affection, like that. So once that removed, then the Buddhahood, gati, paragati, parasangati, buddhi. Buddhi means
traces of ignorance all eliminate. And then because of all obstacles eliminate, then all knowing automatically come. So that's the meaning of Buddha. Buddhi, fully awakening. So Buddhism, like that. So these two practice of altruism, practice of wisdom, and combine these two should be our main practice, daily practice. Chúng ta biết là trí tuệ thì diệt mọi phiền não, cho nên đối với người Phật tử thì có hai việc để tu tập, nhất là tu định, tu tuệ. Muốn làm được điều đó thì chúng ta phải cần tu tập siêng năng, tinh tấn để phát triển cái bộ đề tông của mình. Và trong sự tu tập của mình khi nào cũng là có cái sự cố gắng, cái sự nỗ lực để mà đạt được những cái lời Đức Phật dạy và tu về giới định huệ của mình. Và khi mà mình đạt được cái điều đó thì tâm của mình nó sẽ từ từ nó lắng động, nó đạt được định và trí tuệ sẽ phát triển, phát sanh. Lúc đó thì mình mới có thể được cái trạng thái mà giống như Đức Phật đạt được giác ngộ là hoàn toàn sau khi mà diệt mọi phiền não do tâm thức gây nên. In Buddha's teaching, particularly Sanskrit tradition, investigation is so important. So therefore, Buddha stated, "Oh, my follower, bhikshus, scholars should not accept my teaching out of faith, out of devotion, but rather thorough investigation and experiment." Ở trong Phật pháp, nếu mà Phật pháp chúng ta phải có cái tư duy. Mình tin Phật, mình học giáo lý Phật không phải là tin mù quáng, hoặc là tin là từ vì những người trước làm như vậy mình làm theo. Nhưng mà mình tin với cái niềm tin vững chắc của mình phải nghiên cứu, mình phải tư duy, mình phải hỏi về cái lời Phật dạy như thế nào để mình có thể mà áp dụng và thực tập trong đời sống hàng ngày của mình. So that's also restitution of Buddha Dharma. Vừa rồi chúng tôi có nói ngắn đại khái qua một chút quan niệm về Phật pháp. So I always say, telling Buddhist, Chinese Buddhist, Vietnamese, Korean, Japanese, Burmese, Thais, or Sri Lanka, Tibetan, and Mongolian. I usually telling we should be 21st century Buddhist. That means our sort of traditional way carry some chanting, some ritual. It is important. Not more important is study. It's very important. So I would like to share with you. Please pay more attention to study. What's real Buddha? What is Dharma? What is Sangha? I often, come across, this is some Buddhist. I ask, what is your religion? They say Buddhism. Then, what is Buddhism? They say, Buddha, the refuge, Buddha, Dharma, Sangha. Oh, very good, wonderful. Then, next question, what is Buddha? No answer. What is Dharma? No answer. So therefore, you see, we must study Buddha, Dharma, Sangha. In order to Buddha, Dharma, Sangha, you see, we must sort of understand Gati, Para, the way how become Buddha. Buddha, not something like Kasuri, always absolute Buddha, no. Buddha, one individual like us, through practice. Gati, Para, some Buddhism like that. So, in order to explain Buddha Shakyamuni, we must know the way path to become Buddha. Then we ourselves
also then get some kind of enthusiasm to reach Buddhahood. Without knowing these things, then simply Buddha. I don't know. One Tibetan Lama, you see, give some teaching or some ceremony, some ritual. I think that Lama's knowledge, I think, seems very limited. So, among the audience, from the audience, one person asked Lama, "What is Buddha?" Then Lama nodded at the answer, then paused a little bit, read. And then his finger go like that. Oh, in the space, in the room of Kasa, in the palace of glass, Buddha with a lot of light remain there. Totally nonsense. Yeah, ok. Khi mà tôi tiếp xúc với Phật tử bất cứ truyền thống nào, Việt Nam, Trung Hoa, Thái, Mông Cổ, Tây Tạng hoặc là bất cứ truyền thống nào, chúng tôi hay nhấn mạnh là mình là Phật tử của thế kỷ 21. Thế kỷ 21 khác cái chỗ gì? Mặc dù rằng là thế kỷ 21 thì thực hành giáo lý Đức Phật thì mình cũng phải cần cái phần nghi lễ, tụng kinh, niệm Phật, bái sám. Nhưng cái phần quan trọng á, mà cho thế Phật tử 21 này á, là phải học Phật, phải học giáo lý của nhà Phật để mới biết được là con đường Đức Phật thành Phật như thế nào, mình mới theo Ngài được. Còn nếu mình không học giáo lý của Ngài thì mình không có biết gì hết. Chứ còn nếu mà quý vị đi đâu cũng nói là mình Phật tử, nhưng mà nói là Phật là ai, nói ngon lắm, nhưng mà lúc mình thật sự ra hỏi sâu vô thì không biết được Phật ai, không biết Pháp là gì, không biết Tăng là gì. Cho nên Ngài mong muốn rằng đối Phật tử mình là phải học, rất là quan trọng trong cái thời đại này là phải học và nghiên cứu tư duy về Phật Pháp, để từ đó để mình biết nắm vững được cái con đường của mình để đi, bởi vì mình cũng muốn thành Phật. Cho nên là khi mà con đường đó mình nắm bắt được rồi thì mình rất là hăng hái, mình rất là vui, mình rất là tinh tấn trong cái việc tu tập của mình. Còn nếu không thì mình sẽ thất bại. Rồi có một câu chuyện là Ngài kể là có một vị Lama kìa nói chuyện với quần chúng, thì Ngài mới hỏi là trong quần chúng, trong cái thính giả là Phật Pháp Tăng là gì? Thì có một vị nói là đứng lên và phát biểu đọc theo cái ý nghĩa của Phật Pháp Tăng, nhưng mà không hiểu, rồi lại diễn tả là Phật là ở đâu trên không gian này hoặc là gì đó. Ngài nói là đúng là tầm bậy. Now some questions, I would like to take some questions. Bây giờ Ngài cho phép quý Phật tử có đặt vài câu hỏi lên Ngài, còn Ngài sẽ trả lời. And questions, and also I would like to take some suggestions. Hoặc là quý vị có đề nghị gì đó cũng có thể đặt đưa lên Ngài. May I have some questions? Yes. Yes. Will some of us would like to know about the reincarnation of the Dharma, the Lamas? I would like to ask His Holiness how to bridge that gap between the Asian Buddhists and the Western Buddhists. I think Buddhism is same. I think any religion, there is two aspects, cultural aspect and teachings aspect. Teaching is concerned from Buddha's time, Four Noble Truths. And then three trainings. These things, same, up to now, same. Then, see, Buddhism from India reached China, Burma, Thailand, these different countries, different areas. The cultural aspect with local cultural heritage, then you see, I think the decoration or even the faces of Buddha, like the Chinese, sometimes the Chinese Buddha statue, the little statue. Actually, Vinaya Sutra mentioned it should not be any statue. So these are, and now here, you see, some of these statues are the Chinese tradition. So therefore, eventually people will call Chinese medicine. And then
Similarly, Tibetan Buddhism, Thai Buddhism, Japanese Buddhism, Vietnamese Buddhism, like that. So, cultural aspect, certainly Western Buddhism can develop. But generally, you see, West, traditionally, now these, I think, the adaptation is real. Adaptation need time. Adaptation. I think these are evolution. So I think that today, at this moment, I think we can't say. See, I think Western Buddhism, I think not yet fully developed. And basically, the West is mainly Judeo-Christian sort of tradition. So whole sort of way of life, culture, very much related with Judeo-Christian sort of tradition. So these, nobody can sort of say impose or something. They're by nature, and then develop. But important is, don't look at the cultural aspect. Look at the real teaching of Buddha. That I already found. You see, I think including some scientists. I think they are very right. Christian culture, right? But you see, they really showing interest, and some scientists even use a practice like that. That's my view. Một vị thầy But I think you know better. You yourself, I think American or English. German, no? So, I think you should create at least German Buddhism. Dạ, có một vị thầy hỏi là bây giờ mình có cách nào để mà mình hàn gắn lại cái kẽ hở giữa Phật giáo Á Châu và Phật giáo Âu Châu. Thì ngài rất là rõ ràng, ngài nói nếu mình nhìn trên cái phương diện giáo lý thì giống nhau, bất cứ là tôn giáo nào thì giáo lý Đức Phật cũng là giống nhau, giải thoát. Nhưng mà tất nhiên là mỗi truyền thống như vậy nó có những cái sắc thái khác nhau. Để tỷ hình tướng, hình dạng, tỷ tượng Phật của mình nhìn nó thì biết là từ Việt Nam, từ Trung Quốc, rồi một Phật hoặc là những hình Bồ Tát thì nhìn theo Tây Tạng thì lại thấy là những cái nét đặc biệt của Tây Tạng. Nhưng mà cái đó không quan trọng, tại vì bất cứ cái đó là cái điều dĩ nhiên phải xảy ra, tại vì mỗi Phật giáo tới nước nào thì phải giao nhập với cái phong tục truyền thống nước đó. Nhưng mà cái thời gian của mình đó là có thể là sớm quá để mà nó hoàn toàn Phật giáo Âu Châu này nó hoàn toàn giống như Phật giáo Á Châu. Tại vì như quý vị biết thì truyền thống ở Châu này chính vẫn là Thiên Chúa giáo, cho nên cái ảnh hưởng của Thiên Chúa giáo nó còn tồn tại rất mạnh. Cho nên là Phật giáo phải cần thời gian để mới hội nhập vào cái văn hóa của Âu Châu này nữa. Nên lúc đó thì tự nhiên nó sẽ phát triển thôi. Mà quý vị đừng có nhìn vào, khi mà nhìn vào Phật giáo thì đừng có nhìn vào cái văn hóa khác biệt của mỗi tôn giáo, mà hãy nhìn vào chính là cái giáo lý của Phật. Some question? Yes. 經典卷子啊，就這樣子的話，你很難打比方是話係教會點卷子啊，對家，個話你係點啊？打到嘛，打開呢個關點點解？他我都發他們的馬個，關於就他們都有啲馬個呢個。He's asking one question. In the Buddha Sutra, it's often said about going down of the Dharma. So the Dharma will die out someday or go down. But he thinks that it's not the Dharma it will go down, but the people who is doing a lot of troubles, so they make the Dharma go down. That's true. Buddha also is mentioned. My teaching will not sort of will not sort of disappear due to the not adequacy of Buddhist teaching itself, but or
or he mentioned, you see, not outside sort of the forces, but within his own sort of follower, not practice sincerely without knowing the teaching. So he clearly mentioned that. Yeah. And then I think, some sutra, is mentioned Buddha Dharma remained 5,000 years. So that means almost as a half past. Now more than 2,000 years still is yet to come. And then I think interest in what Buddha Dharma. Like you see West, traditionally non-Buddhist country, there are the people, you see, really showing interest. And like this person, German, very realistic, very practical, now become bhikshu. And I know number of Buddhist bhikshu, France, Italy, and American, and Canada, Australia. There are the city in Kosovo. And of course, among people, you see, different mental disposition always there. Like among Tibetan, there are Muslims, there are Christians. So similarly, the sort of Christian sort of community, some individual, their mental disposition is such that Buddhist way of approach is more sort of suitable. So like any other religion, now truly become world religion, isn't it? Like that. So I think the interest about Buddhism, I think increasing, particularly among scientists, like that. Câu hỏi được trả lời là Phật Pháp không bao giờ diệt. Dù có trải qua thời gian, không gian đi nữa cũng không bao giờ diệt. Không có một cái gì ở phía ngoài mà có thể ảnh hưởng tới giáo lý Đức Phật. Không bao giờ diệt. Mặc dù chúng ta thấy trong kinh điển có nói rằng thời mạt Pháp tồn tại 5.000 năm, thì bây giờ 2.000 năm, 600 năm rồi thì có thể mình có nói là phân nửa rồi. Nhưng mà thực sự nếu mình nhìn theo cái quan điểm của mình là mình nói là cái thời gian rút ngắn này thôi, chứ Phật Pháp thì không có mất đi, không tiêu diệt. Như quý vị thấy người Phật tử Âu Châu này, họ mỗi ngày như vậy họ càng thích thú, nghiên cứu, tìm hiểu về cái giáo lý Đức Phật, cái giáo lý màu nhiệm của Đức Phật. Và ngoài cũng thực tập cái giáo lý, họ cũng thực tập giáo lý này, cho nên mình không thể nói là nó diệt được. Diệt hay không là do con người đó thôi, họ có thực tập hay không, hiểu đến giáo lý đó không, họ thực tập thôi. Đối với người Âu Châu bên này, những người nào nghiên cứu khoa học, họ rất là thích tìm hiểu về cái giáo lý Đức Phật. Và những người Đức cũng vậy, người Âu Châu họ cũng rất tìm hiểu về Phật Pháp và họ thực tập mỗi ngày. Cho nên đối với họ là cái điểm mà họ đang nương tựa vào và họ đang thực hành. About 2 years ago, I think, 2 years ago, the Delhi Society, I think about 2 years ago, one international Buddhist conference took place in Delhi. They invited me. I told that sort of met because of the conference. I told interest about Buddha Dharma is increasing in different parts of the world, including those traditionally non-Buddhist countries. Now we Buddhists, you see, must sort of examine oneself. The quality of teachers of Buddha Dharma. See, there are indications degenerating. There are behavior, not disciplined behavior. So that is really dangerous. I thought, now, big conference, wonderful. Interest from different parts of the world is increasing. But now danger is ourselves. Sometimes our quality degenerate. Meantime, claim themselves something great teacher or great Lama. That's, I think, we must be very serious. Cách đây 2 năm, Ngài có đi tới tham dự một hội nghị Phật giáo
giáo, truyền thống Phật giáo. Đại diện có nhiều truyền thống Phật giáo để tôi học và có nói về cái vấn đề là phát triển của giáo lý Đức Phật. Thì thực ra theo cái quan niệm chung đó, khi mà sau cái hội nghị mà nhìn thấy đó là Phật giáo đã được phát triển rất nhiều nơi, nhưng mà cũng song song vào đó thì cũng có nhiều Phật tử hoặc là những nơi cho rằng là tuy rằng đang thực tập Phật giáo và phá hoại giáo lý của Đức Phật, nhưng mà đối với một người thực tập đó có những cái sơ suất, có những cái suy giảm trong cái sự tinh tấn tu tập nỗ lực của họ, cho nên họ thấy không có như lúc trước. Cho nên nói chung lại là phải trở về lại với sự tu tập, nghiên cứu và tư duy về Phật thì lúc đó mình mới tiếp tục trên con đường tìm đạo của mình được. Next question. I did this one. What's this one? Con muốn hỏi tu tập đến một người mà tại sao muốn tu tập tới cái tuệ như là chỉ dạy thì chúng con phải thực hành như thế nào ạ? She has a question, like as her as a lay Buddhist, how she's as a lay Buddhist, Yes. how can she practice Sila, Prajna, and Paramita? As I mentioned earlier, lay people lay vow, upasaka vow. Then practice of shamatha, practice of wisdom, same. No differences, lay people and monk. No differences. Giáo lý của Đức Phật cho tất cả mọi người của Phật, không có kể riêng là tu sĩ hoặc là cư sĩ, cho nên quý vị cứ làm theo hoặc là dựa theo cái giáo lý của Đức Phật, thọ giới Bồ Tát, thọ ngũ giới, thọ giới Bồ Tát, quy Phật, quy pháp tăng và thực tập những cái hạnh của Phật Bồ Tát thì sẽ được đạt được con đường của mình. I think Vietnamese, language. I think there must be Losupusas over there writing. In Chinese, Latin. no, Losupusas writing about Madhyamika philosophy. Oh. In Chinese language, there are the ancient translation, including Nagarjuna's text. So I think must be in Vietnamese. Ngài nghĩ rằng trong cái tiếng Việt của mình đã được dịch ra những cái kinh điển mà viết bằng tiếng Tàu và tiếng Việt, chắc chắn là có được rồi. But anyway, there must be, you see, Buddhist text, I think. So you must study. Thực sự quý vị Việt Nam đã có sẵn những cái gì mình đang có rồi, quý vị phải cần tìm hiểu tu học và nghiên cứu về Đức Phật. One great sort of Tibetan Lama, you see, he expressed someone, old person, now nearly dying, he mentioned still worthwhile study. You see, your knowledge, although you are already now near die, but your knowledge can help next life. So I'm now 78-year-old person, but I want to study. So I think, judging your face, I think much younger than me. Please, spend more time study. Con người thì tất nhiên là có sanh là phải chết, nhưng mà cái biết là mình chết đi về đâu, cái đó mới quan trọng. Cho nên vì vậy mình phải học Phật và tu Phật thì mới đi được đúng con đường của mình. So, because reason, the Buddhist way of practice is intelligence, maximum way, through that way transform our emotion. So knowledge is very, very essential. Tu tập trong đạo Phật là dùng hết tất cả những cái khả năng của mình, sự tinh tấn của mình để tu luyện cái tâm của mình để đạt được diệt trừ hết tất cả các phiền não. I noticed in some Buddhist country, like in Japan, the monk or those devoted Buddhists not much paying attention about study. Only scholars in university, they pay more attention for study. So that's wrong. That's, I think, that's what that.
old way, old-fashioned way. Now, as I mentioned earlier, every Buddhist practitioner, whether lay people or monk, doesn't matter, must have full knowledge of Buddha Dharma. So study is very, very essential. Ngài có gặp qua những vị thậm chí luôn cả tu sĩ chỉ học về Phật pháp trên cái sự nghiên cứu của mình thôi, khoa học thôi, học trên đại học thôi, nhưng mà không có thực tập, không có tư duy về cái Phật, cái pháp của Phật. Cho nên Ngài mong rằng tất cả các vị tu sĩ hay là cư sĩ này muốn đạt được con đường như Đức Phật là phải học Phật, phải học pháp và tu tập về cái pháp Phật thì mới thành Phật được. Dạ, Yes. dạ con có một câu hỏi. Dạ kính bạch Đức Dalai Lama, con có một câu hỏi là xin ngài giải thích cho con về cái truyền thống tái sinh của các Dalai Lama ở Tây Tạng, và các Dalai Lama đó đã chuẩn bị cái sự tái sanh của mình như thế nào mà có thể tận dụng hết tất cả cái trí tuệ của mình được khoa học bảo tồn cho đến kiếp sau để cho sự tái sanh của mình. Yes. So she's coming back to the question like she wants to know about the preparation for the reincarnation of a Lama. So what is the preparation for it and how do you use it or next life, rebirth, what about that? No special preparation. Tất nhiên phải có sự chuẩn bị đặc biệt. This very life, you see, carry, as far as Buddhist is concerned, this very life carry, according to Buddha's teaching, practice sincerely. Then at the end of the life, your mind is still clear about Buddha's teaching. Then that moment, the grosser level of mind dissolved. So like previously, something sort of very much sort of thinking on your mind. Then next morning, as soon as you wake up, you see, reflect these things. So similarly, when the life changed, the previous life as I mentioned earlier, see, the previous life, you see, more sort of knowledge and as well as sincere practice, some experiences. That's a guarantee to take good and meaningful life next rebirth. Tất nhiên là sự tái sinh có một sự chuẩn bị rất là đặc biệt, tinh tấn, giống như quý vị ngủ một đêm vậy đó. Trước khi ngủ quý vị cũng tu tập thiền định và cái tâm thức của mình rất là nhẹ nhàng, rất là an lạc, luôn luôn tu tập. Thì sáng sau vậy tâm thức quý vị cũng sẽ rất là sáng suốt và tiếp tục một ngày khác. Thì giống như cuộc đời này, hết trong những cuộc đời này mình sanh qua cái đời khác thì cái tâm thức của mình nó vẫn tiếp tục được sáng suốt như là cái kiếp sau vừa rồi. Đó là cái sự tái sanh của vị Lạt Ma. Yes, one question. No. No, this is the last question now. Then you say something. You say something, okay. Con xin hỏi ngài Đức Đại Lạt Ma. Con có một câu hỏi là tại sao mà ngài không muốn trở lại tái sanh? Thì ngài xin cho chúng con biết tại sao ngài không trở lại tái sanh để cứu độ chúng sanh. Thank you very much. Why don't you want to come back to help us next life? Why don't you want to come back as the Dalai Lama 15 to help us? No, general. Yeah, it would be great. That I don't know. As early as 69, I publicly, officially, formally, I stated the very institution of Dalai Lama should continue or not up to 20 people. Depends on what? Up to 20 people. Cái sự tái sanh của ngài á, nó hoàn toàn dựa vào cái sự quyết định của dân tộc Tây Tạng. So, if concerned people want, so this institution preserved, then the question of reincarnation comes. Otherwise, you say, I will be last Dalai Lama.
Nếu mà tất cả mọi điều kiện đều thuận tiện và như dân tộc Tây Tạng muốn thì ngài sẽ trở lại, nếu không thì lần này là lần chót của ngài. That's what me. My birth and no, my own birth, my favorite sorrow, important prayer daily. So long space remain, so long sentient being suffering remain, I will remain in order to serve. That's my favorite. Cái sự tu tập của ngài vẫn giữ như vậy, không bao giờ mất. Và quý vị, ngài nói là nếu mà chúng sanh cần đến ngài, còn cái thì ngài sẽ đến. Thôi, ngài nói ngắn gọn. So according to my dream, and a little bit sort of same dream sort of the feeling, right? The stage. Sometimes I remember my few previous lives in India as well as in Tibet. And one occasion, my previous life in Egypt. So, few thousand years ago. So, actually, that according to that dream, I was prisoner in one Egyptian prison. Ngài nói là trong những giấc mơ của ngài và là trong cái trường cảm giác của ngài á, là ngài đã từng sanh ra một nơi khác. Ví dụ trong đó có là Ấn Độ hoặc là một nước bên Ai Cập nơi đó, và rất tiếc rằng trong cái giấc mơ đó ngài thấy là ngài là một tù nhân ở bên Ai Cập. So always it's possible. In future, I may born in Vietnam. With the language, Ngài nói cũng có thể là ngài sẽ tái sanh về Việt Nam với lại cái giọng nói nhão. I will stand this side. So behind, I think stand. In front, sit. So some picture from here. Then I think all the monks, I think one. I think we can arrange, I think here, all the monks or nuns. Then the last word, yes. His Holiness, in the name of Buddhist, we are living here in Germany. Thank you, His Holiness, very much. And we hope that next time, if you come to Germany, visit Hamburg, maybe we would like to invite you to come here again. And to visit the next meditation garden, we would like to be one garden here, and maybe our temple here. Quý vị Phật tử ngồi xuống, đứng lên. Quý vị ngồi xuống hết chưa? Now we have some offering for your His Holiness and delegation. Xin quý thầy quỳ xuống hết. Quý thầy quỳ xuống. We have some offering His Holiness. Quý vị để lên đây đó. Để lên đó ngài giữ miệng ra. I take the all money put here. Donation for. Okay, thank you. Thank you. Cây kìa. Cái cây bồ đề đưa lên. Các bạn cũng dùng trên thầy cái xe thầy ấy. I think monk Ở đây. Cái sư Johnson. Maybe his Holiness. You don't know this. Keshe Johnson, this is donation for your project here. You say that we have some donation for your action. Thank you. Thank you. Oh, no, I go. Oh. Quý vị chụp hình ngay dưới cây kìa. Anh không giữ động. No, I go there. I go. Okay. I stand here. Quý vị ngồi yên. Quý vị đừng có đứng lên, ngồi xuống.
sau. Ngài sẽ đi từ từ lên tới cho quý vị đi chụp, đừng có lên lên, đừng chen lên. Xin đứng chỗ này, đứng cái chỗ công tác là không được nhỉ? With flesh. Rồi, Yes, no problem. Yes. Look there, look there, look there. Face towards camera. Face towards camera. Rồi, quý vị tránh ra. Yeah. Tất cả các vị tu sĩ đứng chung chụp chung với ngài một tấm hình. Rồi các vị tu sĩ, quý vị ra phía bên này chụp chung với ngài một tấm. No. Quý vị không tôi đâu, không tôi chứ mới gặp được, không thấy được thêm này. No, huh? Okay. So picture from all the months. All the months, one picture. Maybe turn around or turn around. Okay. Rồi, quý vị nào chụp hình chung với quý thầy cô. Chỉ có một quý vị tu sĩ thôi, bà đứng vô thôi. Xem. Tu sĩ quý vị ba đã.